Mua xăng chưa, mua xăng chưa? Đi mua xăng đi, để không kịp đó. Tôi bán hết xăng rồi. Ê, đi mua xăng, mua xăng. Mua xăng đi. Ai, chạy hết Sài Gòn luôn, không mua được lít xăng nào hết mấy ông ơi. Mà thôi, xăng cậu tầm này nữa. Đi xe điện luôn, vẫn nhanh bình thường. Lấy cơm, mặt tiền bạn ơi. Khê bạn. Yeah, khê bạn. Trả tiền bạn ơi. Go. Hai buổi xăng cậu khó khăn thì đi em này quá hợp lý luôn rồi còn gì nữa.